Xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Và ngày hôm nay lại là một sự xuất hiện rất là dễ thương, rất là hiền dịu và rất là đa năng của MC Thanh Trần và tiến sĩ tâm lý Lê Thị Linh Trang. Chào em Thanh, mặc dù em làm chị tuổi thân quá nhưng mà chị rất là vui lại được gặp em đây. Ngày hôm nay lại là một tuần chúng ta sẽ được khám phá nhiều câu chuyện vô cùng lâm ly bi đát. Không phải lâm ly bi đát mà là những câu chuyện vui buồn. Chúng ta sẽ đến với nhân vật. Xin mời. Wow, hai chị. Xin mời chị giới thiệu về bản thân. Chị tên là Ngân Phương, năm nay chị 36 tuổi. Hiện tại chị là nhân viên văn phòng ở Bình Dương á. Quê thì ở Tiền Giang. Chị kết hôn bao lâu và có mấy bé rồi ạ? Chị kết hôn đầu năm 2015, cuối năm 2015 là chị sinh bé. Dạ. Bé chị năm nay là được 3 tuổi rồi. Wow, 3 tuổi rồi. Lúc nãy thực ra là chị có thấy em bé con đến đúng Dạ. không? Con gái rất là dễ thương. Lúc mà mang thai bé là phát hiện tin có bầu trong hoàn cảnh như thế nào? Lúc đầu mới cưới thì chị với lại anh cũng chưa có chuẩn bị tâm lý là có con sẵn, có con trước. Cái hoàn cảnh kinh tế lúc đó nó cũng chưa có tốt. Nhưng mà xong rồi về có bầu nào không hay. Hai vợ chồng mới cưới mà, cho nên là đi chơi tẹt ga luôn. Đi núi, đi biển, rồi chạy xe máy thì phi như ngựa vậy đó. Xong rồi ăn tùm lum hết luôn. Rất là hồn nhiên. Dạ đúng rồi. Đến khi mà phát hiện ra là mình bị trễ á, thì đi mua que về thử. Thử thì nó cũng lên mờ thôi chứ không có gì. Thì anh mới kêu là thôi đi khám đi cho chắc. Đi vô khám thì bác sĩ nói là động thai. Động thai nhẹ thôi thì bác sĩ cho thuốc uống thôi. Em hồi lúc em có bầu em cũng bị động thai một lần đó chị. Là do sao? Dạ do đi quay phim, cảnh chạy, em chạy rất sung, em chạy tăng động quá. Xong tới khi về khám không biết động thai. Chị có thai nghén hay là bị nôn mửa hay sao không? Chị nghén hay lắm. Dạ. 3 tháng mới nghén. 3 tháng sau mới 3 nghén. tháng. Lúc đầu thì rất bình thường. Dạ đúng rồi, tại vì em biết có bầu á là lúc đó là 11 tuần rồi chị. Rồi bắt đầu khi mà nghe tin là có bầu á mới bắt đầu nghén. Rồi nghén như thế nào? Tâm lý em ơi, biết có bầu nó mới thấy nghén. Còn thực tế là có bầu rồi mà không biết. Dạ đúng rồi. Cứ sáng ăn sáng xong vô tới công ty là chạy vô trong toilet ra hết. Là chỉ có nhiêu đó thôi. Với lại nghe mùi thịt là không ăn. Chỉ ăn cá với hải sản thôi. Rất là tốt rồi, tại nhiều bà bầu á nghe mùi cá là không chịu nổi luôn á. Dạ, nhưng mà em nghe mùi thịt là em không chịu nổi. Mùi thịt nó làm sao chị? Như em chỉ có nghe mùi cá là tanh thôi chứ mùi thịt em cũng không biết cái mùi nó làm sao luôn. Vậy mua bịch cờ no hít đi để biết mùi thịt nó như thế nào. Dạ. Khoảng tầm 5 tháng bắt đầu là bị thèm trà sữa. Trà sữa trời sao dạo này có nhiều của người em thèm trà sữa quá Thanh. Con gái của chị tên trà sữa luôn mà. Ôi vậy rồi dễ thương quá à, giờ đặt tên trà sữa. Dạ, chứ đừng đặt chân trâu. Nhiều người cũng nói là kiếm thêm em đặt tên là chân trâu. Đúng rồi, mốt kêu ở trà sữa chân trâu. Rồi ngày uống mấy ly trà sữa? Dạ lúc đó là một ngày 2 ly. Uống riết mà ngán tiền luôn cho nên là tự mua rau câu về nấu, tự mua sữa về pha uống luôn. Bây giờ bé ra rồi bé cũng mê trà sữa. Lúc mà mang thai thì có cái chuyện gì mà đáng nhớ, một kỷ niệm gì mà cứ nhớ tới giờ không bao giờ quên được không chị? Trước cái ngày dự sanh đó là 2 tuần đi khám, bác sĩ ở Từ Dũ nói là bé bị giảm trở kháng, phải nhập viện nằm hết 1 tuần. Tên nó lay lất ở trong bệnh viện á. Xong rồi bác sĩ là cho về xong đến ngày dự sinh á chưa có cái cảm giác gì hết, nhưng mà bác sĩ cũng lại kêu là thôi tới ngày dự sinh rồi thì cứ nhập viện đi. Nhập viện vô nằm 4 ngày chưa thấy gì luôn. Xong rồi cái bác sĩ mới nói là bây giờ không được, phải thúc cho sinh, đặt túi, đau kinh khủng lắm. Khi mà đặt vô thì nó có chút xíu à. Rồi tới khi mà chị thấy cô y tá lấy ra là nó to như vậy đó. Nhưng mà nó không nở chị. Nguyên một buổi chiều luôn, từ 12 giờ cho đến 7 giờ tối nó không nở. Chỉ có 2 phân thôi. Xong rồi bác sĩ mới nói là thôi kệ, cứ đưa lên trong phòng chờ đi. Bây giờ nếu như mà không có sinh thường được thì thôi cho em sinh mổ đi chứ em đau quá. Bác sĩ nói không được, bác sĩ không cho. Em có khả năng sinh thường thì em cứ sinh thôi. Đêm đó là cho thuốc trợ tim. Xong rồi đến sáng hôm sau thì cũng chưa có dấu hiệu gì hết luôn. Mình cứ nằm đó mình cứ thấy đưa người này đi, đưa người kia đi, mình không được đi. Ngày qua đêm, đêm qua ngày luôn rồi đó. Mình xin đi luôn, năn nỉ bác sĩ cho đi luôn nhưng mà không cho đi. Dạ. Rồi bao lâu thì đi sanh được em bé? Gần 9 giờ đêm. Bé được mổ ra, mổ chứ không phải là luôn. Cuối cùng là mổ. Lúc 8 giờ 50 tối. Con được mấy ký? Dạ đúng 3 ký. Đúng 3 ký. Chị thấy em giỏi, em có 3 ký mà phải mổ. Khó chịu vậy đó. Đủ mọi cách mà không đẻ thường được thì mới là cho đẻ mổ đúng không chị? Đúng rồi. Chị đẻ mổ là chị có gây tê tủy sống đúng không chị?
Em lúc đó em thấy đau ghê lắm, ngồi khom xuống vậy nè, người ta bắt mình khom xuống xong rồi chích đó, mình dỗ cái gì vậy, trời ghê lắm, đếm cục xương Rồi, á. có người chịu không chứ nổi, chị đâu có được người chịu dỗ. không nổi rồi đi gây mê luôn á. Đó, chị gây tê thôi à. Dạ trời ơi, lúc đó gây tê lại còn tỉnh táo, là vẫn Đúng còn rồi. biết Cho nên xung là quanh. khi mà con ra là mình biết hết. Tự nhiên mình nghe bác sĩ nói kéo kềm dao, mình nói sao giống trong phim quá vậy. Chị thấy cái cảm giác sợ nó còn ghê hơn cái cảm giác đau. Nó thiệt là chị giống em á, là không có cảm giác đau đẻ, cho nên là không biết đau thì nó tới mức nào, có chịu nổi không. Chứ cái cảm giác sợ chị cho rằng là nó ghê hơn cảm giác đau. Khi mà vô chích thuốc xong á, bác sĩ chờ cho thuốc thấm á, khều khều cái chân mình để coi cái nó tê chưa đó. Não mình nó sợ chưa tê là mình chết làm sao, cho Chị nên cũng ráng mổ. nhúc nhích. Đúng rồi, cho nên á hả, bắt đầu nghe rỗn rãng, em còn nghe nói, còn chị nghe dụng cụ nó rỗn rãng, tao nói căng não ra, xong sau đó là một cái màn che trước mặt thì không thấy gì. Dạ, đúng nhưng mà rồi. bắt đầu là họ thao tác và em ơi không có biết, nghe rẹt cái tiếng dao á, mà nó rọc các cái lớp cơ mỡ rồi thịt đồ của mình, nó rọc ra đó, rồi y như con dao rọc giấy mà rọc trên cái bàn thép á. Nói chung là rất là kinh hoàng, cái cảm giác của chị nhớ đến rất là kinh hoàng. Tất nhiên là không có đau nhưng mà thấy ghê sợ. Không phải, em là vậy nè, bắt đầu là gây tê, xong rồi là banh cái bụng ra, vậy nè, xong rồi cái em mới cảm thấy wow, làm gì bác sĩ đang vậy nè, em thấy cùi chỏ đang về là em biết chắc chắn là đang banh bụng, xong nó gì đau, gì kỳ vậy, tê rồi mà, xong đau quá, chết rồi, sao đau dữ vậy ta, đau dữ vậy trời, gì vậy, chết rồi, xong bác sĩ ơi em đau quá, đau hay là làm sao, dạ đau luôn á, đau 1, 2, 3 sau họ không biết gì luôn. Không biết gì luôn, lúc đó là ngay mê luôn đó, rồi con này không đáp ứng tê được rồi, thề luôn, nó cảm giác kéo ra nghe nghe nên cậu. Xong rồi cái tới khi mở mắt vậy, con đâu, gì hả, đẻ xong chưa, gì kỳ, sao tiện đẩy vô trong phòng này rồi, chết rồi. Vậy là chưa là đẻ. ba bà sanh mổ ngồi đây Xong rồi rất sợ. Xong rồi cái để tay lên bụng, thấy bụng xẹp lép, là đẻ rồi đó hả, đẻ rồi. Lúc đó thì em không có cảm giác sợ, chỉ có cảm giác là lạnh thôi. Xong rồi cái tự nhiên cái nghe cái cô y tá, trời ơi bác sĩ ơi em bé đẻ 1 điều. Cái bác sĩ mới nói đẻ 1 điều, mổ 1 điều. Mổ 1 điều. Bác sĩ cũng hài hước ha, cho mình đỡ căng rồi thẳng. xong rồi sau đó là nghe tiếng em bé khóc, mà mình nhớ là cứ đi vô trong bệnh viện cứ nghe em bé khóc là cứ oe lớn lắm, nhưng mà bé của mình nó cứ ẹt vậy đó. Bác sĩ nói là con bị giảm trở kháng gì đó. Con em là tiếng khóc nó thay đổi theo từng giai đoạn. Lúc mới đẻ ra, lúc mà đẻ ra được 1 ngày 2 ngày gặp thì khóc là a le. Xong rồi lên 3 tháng nó khóc nga. Bây giờ lớn hơn chút nữa vậy nè. Như là mỗi đoạn khác Tiếng nhau. khóc mà nó thay đổi theo từng giai đoạn đó nha. Lúc mà tập đi á, chị có tập đi không? Chị giỏi lắm, chị ngồi dậy chị cho con bú chị tự đi vệ sinh. Chị sao, chị có tập đi không? Không, bé của chị á là bị nằm dưỡng nhi 2 ngày. Ngày đầu tiên á mẹ khỏe lắm, mẹ cứ nằm đó thôi, nằm phè cánh ra mà nghỉ ngơi thôi. Bác sĩ nói là nằm nghỉ nha, ngày mai là đứng lên đi cho tôi. Bác sĩ ơi đau quá sao đi, bác sĩ nói không đi dính ruột ráng chịu. Em ngồi dậy không nổi, phải có người đỡ, nhưng mà khi mà bước xuống thì em tự đi. Thấy chưa, đâu có ai đau đâu, sao có mình em đau Ôi, vậy? như là một con bại liệt luôn chị, có nghĩa là cái giường của em nó một cái nút để cho cái phần phía sau của giường nó trở về nè, em nằm cho nó, xong rồi em đang gồng vậy, từ em tới khúc này em đau quá, em nhắm bao lại em thở. Trời má ơi sao đau với người ta, bấm tiếp nữa thêm, cố lên hướng lên vậy nè, xong rồi trời má ơi đau quá, ngã xuống nằm tiếp. Xong rồi lát hồi nha, phải 3 người đỡ em dậy, xong rồi chết rồi, lủng ruột rồi phải không, đau quá trời ơi, Đó, bình thường thấy gấu lắm mà thấy ghê lắm nha chị. Em nói trời, em nói hơn một cái phòng nó nhỏ xíu mà em thấy giống như đi từ đây ra Vũng Tàu vậy đó. Em nhìn thấy Thanh á là em có thể đoán được, cái cảnh lúc đó đó, nó rất là ghê gớm. Vậy là em giỏi đó, tại vì chị lại đoán là rất là mạnh mẽ, rất là chủ động, không cần ai. Cuối Trời cùng ơi là đau lắm chị, em tưởng chắc ai cũng giống như em, tưởng là em là một chiến binh mạnh mẽ luôn rồi. Em nghĩ chắc là tại vì ở bệnh viện cho em cái thuốc giảm đau, ai cũng được cho thuốc mà. nhưng mà nhiều khi cô ấy không có xài. Có mà chị, trời em xin nhiều hơn mọi người. Em xin nhiều hơn đó, thuốc mà nhét vô hậu môn á, thuốc giảm đau mà nhét vô hậu môn, mà ủa sao thuốc giảm đau mà nhét vô hậu môn, xong không để em uống, muốn uống không, thuốc này hay nhét hậu môn là uống không? Thực ra như vậy để mình thấy là sinh mổ xong nó có nhiều cái bất lợi đúng không? Mình rất khó phục hồi, với lại con nó cũng thiệt thòi nữa. Đúng là cái thiệt thòi á chị, tại vì mổ xong rồi á em bị chích kháng sinh mỗi ngày 2 lần, con nằm dưỡng nhi cũng bị kháng sinh ngày 2 lần luôn. 1 tuần ở trong bệnh viện là con uống 1 hộp sữa, xong rồi 1 tuần về nhà, tuần đầu tiên á là con cũng uống 1 hộp. Cứ về tới nhà rồi em cố gắng em kích sữa, mua cái máy hút, trời ơi ngồi bơm vất vả luôn, Không có hiệu quả. hiệu quả. Có hả? Dạ, tại vì em siêng lắm, 2 tiếng em bơm lần. Nhưng mà đau tay lắm chị, bóp vậy Thì đau phải tay ráng thôi. Dạ. Tối nó ngủ,
mình cũng thức dậy mình bơm, rồi lúc nào nó đòi bú cho nó ngậm chút xíu, đâu có miếng sữa nào đâu, nó ngậm xong nó cái máy la. thiên nhiên ở nhà có giúp đỡ không? Cái máy đó đi làm chị. Dạ. Dạ. Thì sau khi sinh chị có kiêng cữ gì gắt gao không? Em chỉ có cử kiêng đó là kiêng nước đá thôi, đồ chua cũng không kiêng. Chị theo phong cách là thoải mái, là không kiêng gì hết. Mẹ chị không nói gì hết hả hay là sao? Mẹ chị cũng bắt kiêng, Dạ. rồi bắt mặc ấm đồ này kia. Dạ, đúng nhưng mà rồi. chị nói trời ơi, nóng quá sao mà mặc sao chịu nổi. Đúng rồi chị. Vậy có ăn cái gì cho nó có nhiều sữa cho em bé không? Dạ có. Lúc Lúc đó là em ráng em kích, xong rồi sữa về. Người ta chỉ á là lấy cái lược á, chải, rồi đắp men rượu, rồi lấy lá mít hơi, lá trầu hơi, ôi làm đủ thứ hết luôn. Thậm chí đi ra mua thuốc bắc uống nữa, nó không ra. Xong cái tới chừng mà nó ra được rồi á, cái nó tắt tia, nó sưng lên, dò nặng bóp nhào đồ, tôi làm tùm lum hết luôn nhưng mà cũng không ra. Xong hên quá ông anh ông ghé, ông nói sao bị vậy, sao ông nói tôi lấy lá đinh lăng nấu uống, nhà tôi có này để tôi về tôi chặt cho. Thì ông chặt cho lên cho nguyên một bao luôn. Xong rồi mẹ phơi xong rồi cứ mỗi ngày nấu uống như uống. uống trà hả? Dạ đúng rồi, sữa về ngập mặt luôn chị. Em hút riết mà cái tủ lạnh nó không có còn chỗ để, gửi qua nhà chị em luôn 2 tủ đầy luôn. Em cũng là một người đã uống lá đinh lăng sau khi đẻ và sữa Hiệu quả. tràn trời, bữa về khắp một miền quê luôn á chị. Rồi sau hồi đó chị không biết chị ăn toàn móng giò heo không rồi nó ra mỡ, nó không ra sữa gì hết. Mà em thấy uống cái đó hay thiệt, uống cái đó sữa nhiều thiệt. Nhưng mà luôn uống á. ngon nữa chứ. Ngon, dễ uống, đó lạc lạc á. Nói chung là ai mà đang bị tắc tia sữa, ví dụ giờ mình ngoài uống mấy cái mà thực phẩm mà chợ sữa thì mình nên uống lá đinh lăng á. Trời ơi má ơi, sữa nó về quá trời, ướt áo con muốn không hết, đưa cha uống cũng hết. Cái lúc mà chị chăm con như vậy á là có mẹ trợ giúp, có anh trợ giúp, thì còn chồng chị lúc đó là ở đâu? Xong chị đi làm Suốt đi luôn, làm không thành có phố phụ tới hả? cuối tuần mới về. Nói ra cũng hơi buồn, tại vì ổng về xong rồi cái ổng vô ổng ngó con cái xong ổng chạy ra ổng ngủ. Lúc mà con 5 tháng á thì ở nhà mới tổ chức đi Phan Thiết chơi. Ổng cũng đi xong cái tới chừng mà ra ngoài á, chị rủ mẹ chị đi chợ, rủ ổng đi ổng không đi, mà lúc đó thì con đang ngủ. Thế là mới nói ổng là thôi anh ở nhà anh coi con nha. Ok, đi ra xong một hồi tới chừng mà ổng đi ra, cái mặt ổng chùm chằm một đống. Ổng ẵm con, ổng nói nè, con nó khóc hồi nãy giờ á. Nói, ủa chứ sao con khóc, sao anh không gọi điện cho em? Gọi cái gì mà gọi? Xong rồi là từ lúc đó trở đi là lên xe không thèm nói chuyện với ai luôn. Ổng ẵm con nha. Tới chừng mà chuẩn bị đi ăn trưa á, cái ông mới nói nè, trưa nay anh về Sài Gòn. Lúc đó mình tức quá, mình nói anh về đi. Anh về đi rồi anh chuẩn bị giấy luôn. Ly hôn hả chị? Tại vì trong cái quá trình mà sống chung mình thấy nó có nhiều cái nó không có thể chấp nhận được á. Thế là lúc đó cái ông nổi điên lên, chửi sùm lên luôn, trên xe hết hồn. Rồi xong rồi là bye bye luôn. Giống như em làm giấy thiệt hả? Ông không làm giấy chị. Hay là em làm? Em làm. Lúc đó là Tại con vì chị em bao nhiêu lâu tháng quá. rồi? Lúc đó bé đúng 5 tháng. Cái ngày đúng 5 tháng luôn. Em cũng hiểu được một phần nào, giống như là đàn ông ai cũng nghĩ chắc có mình ổng đi làm ổng mệt thôi, còn mình ở nhà là chăm con là quá sung sướng. Nhưng mà thật sự ra đó vừa mới giữ con một tí xíu mà con khóc thôi đã nổi cáu lên Thì rồi. đó. Dạ, chị có thể cho chị lời khuyên không? Chị nghe chị thấy rất là thương đúng không? Nhất là cái đoạn mà mình sinh con chưa tới 6 tháng nữa. Phải nói là một cái cú sốc trong hôn nhân phải không? Dạ đúng rồi. Mà sau cái thời điểm đó mà em chống chọi để em vượt qua được? Tại vì từ lúc mà mình sinh ra ông cũng đâu có bên cạnh đâu. Chỉ cảm thấy không thoải mái khi con không có bà ngoại ở bên cạnh thôi. Hồi năm ngoái mẹ em bị đột quỵ, đưa mấy bà cháu đi chơi, đi xuống eo anh Bình Dương á. Mới vừa đi vô trong nhà sách một cái nói mẹ giữ trà sữa giùm con nghe điện thoại như chị hai gọi. Vừa quay lưng qua một cái quay lại thấy bà ngoại ngồi xuống vậy nè. Không biết chuyện gì luôn, tưởng đâu bà ngoại lụm đồ. Nhưng mà đi lại tới chừng mà lại lật ra thì ngoại sự mất tiêu rồi. Đến hôm nay thì bà ngoại khỏe hơn không? Dạ bà ngoại khỏe nhưng mà còn hơi bị lãng tai thôi. Vậy là vào cái thời điểm đó thì em cảm thấy thế nào? Mệt lắm chị. Bà ngoại bị cái đó xong rồi phải nằm bệnh viện hết 13 ngày. Thì có em của em qua bên đó lo. Lúc đó là bên Bình Dương này có mình em với con gái thôi. Đâu có ai nữa đâu. Đó thì thời gian có một mình với con như vậy em có căng thẳng gì không? Đuối lắm chị. Em gửi nhà hàng xóm. Bà ngoại đi được đâu hơn tuần á là con bị tay chân miệng. Mà lúc đó em tự tin lắm. Tay chân miệng hả? Lên mạng search thôi, Google chỉ cách này cách kia làm tùm lum hết luôn. Nhưng mà đều có một cái là em biết là phải tăng đề kháng cho con. Cho nên là em cho con, em bổ sung vitamin C, bổ sung sinh tố này kia cho con. Thì tới ngày thứ 4 á là nó nổi đầy lên trên người luôn. Mới lúc đó mọi người mới nói sao không chịu đưa đi khám này kia, nhiều khi sợ biến chứng. Đưa vào bệnh viện, cái bác sĩ hỏi xong cái nói là nhà mình chăm vậy đó. Nay hết rồi tự nhiên đem vô đưa tôi khám làm chi nữa.
Nhưng mà khi một mình chăm con ốm vậy lại không có mẹ, mẹ đang ốm nữa thì có cảm thấy Xoay tủi sở như thân thế không? nào? Lúc đó em không có thời gian để em tủi thân á chị. Có ước gì có một người đàn ông ở bên cạnh không? Dạ không, tại vì mình không thấy đàn ông, không thấy được đàn ông tốt chơi. Em ơi, chắc mấy người đàn ông người ta đang coi cái chương trình này người ta sẽ bức xúc với em đó. Chị cũng muốn biết là trong thời gian đó thì những tâm tư tình cảm của em không có bức xúc ra bên ngoài thì em chia sẻ vào những trang giấy của em. Thì em viết cái gì trong đó cho con mình? Chuyện hàng ngày của con thôi chị. Để em coi coi có cái nào em đọc cho chị nghe ha. Có một cái này, em đọc một đoạn ha. Hôm nay cả nhà mình xuống mẹ hai ăn tân gia. Chiều hôm qua xe đưa mình về quê. Con gái không biết là có biết được về quê hay không mà con cười te tét luôn. Thấy ghét, ai làm gì thì làm, tới nhà bà nội. Con ngủ cái đã. Ngủ đã xong rồi dậy ị chân phát. Xong rồi mới chơi. Trưa mẹ chở hai bà cháu đi chơi. Con thích lắm. Mẹ cũng thích vì có mấy chị chơi với con, mẹ khỏe mẹ khỏi giữ con. Rồi chị đoán là những cái câu chuyện mặc dù nó rất là ngắn và nó rất đoạn nhưng mà khi lớn lên con của em nó sẽ rất là hạnh phúc với những cái kỷ niệm mẹ ghi lại. Và cái điều này chị cũng muốn nhắn gửi đến em là không chỉ nghĩ tích cực cho con mà cũng đừng có áp đặt lên những người đàn ông khác. Mình cứ sống thuận theo tự nhiên trước, Dạ, đúng không? rồi. Và mình cứ hết lòng yêu thương con và cũng nên yêu thương bản thân mình nữa. Vì mình khỏe, mình đẹp và mình có những mối quan hệ tích cực thì nó cũng đem lại những điều tích cực cho con của mình. Dạ. Đúng rồi chị, thật ra thì thằng chồng của em nó cũng thuộc cái dạng giống như là mấy đứa mới hỉ mũi chưa sạch mà tự nhiên lấy vợ có con á chị, nên là đôi khi nó có những cái thái độ nó khá là trẻ trâu, nhưng mà cũng qua cái thời gian tôi luyện, huấn luyện, đánh đập của em thì bây giờ cũng đã đỡ hơn rất là nhiều. Có đánh đập luôn. Dạ em có đánh rất là nhiều, đánh tới nỗi mà phải chạy xuống để cho mẹ chồng sức oxy già rồi nọ luôn đó. Nhưng mà mẹ chồng em rất là ủng hộ, tại vì chồng em ngày xưa là rất là láo với ba mẹ, bây giờ một tiếng dạ 2 tiếng dạ gì cũng nghĩ tới ba mẹ không hết. trị được, Đúng bây giờ nó rồi, trị được. phải nhờ em đó, chị phải đi kiếm những người đàn ông nào mà sẵn sàng vì mình thương mình mà thương cả con của mình nữa. Em thấy ở ngoài nếu như bây giờ chị ơi thì chắc chắn sẽ gặp lành. Chị nói một điều nhỏ thôi nha, là vì chỉ có em với con cho nên là hãy tập cho con cái tính tự lập. Quan sát phía bên ngoài thiên trường một chút á, chị thấy là con hơi lệ thuộc vào em. Dạ, đúng và rồi. vì lệ thuộc vào mình như vậy á, thì không phải lúc nào mình cũng khỏe để mà mình có những cái lời ngọt ngào với con. Chính em vừa nói là chỉ cần cáu với con một lần mà con sợ hãi, mà bây giờ con chỉ còn có em là điểm tựa lớn nhất, cũng đừng có cáu với con như vậy. Dạ. Ủa hiện tại là bé chị 3 tuổi là bao nhiêu ký hả chị? Có 12 kg thôi cưng. Ủa con em 6 tháng giờ 11 ký rồi nè chị. Mới 6 tháng tuổi 11 ký em ẵm gãy tay luôn á. Nó lười ăn lắm chị. Bú sữa mẹ cho tới 27 tháng. Rồi nhưng mà ăn á thì ăn ít lắm. Bản thân mình cũng đừng có mặc định là con không chịu ăn, con biếng ăn. Thực ra là nó không biếng ăn do nó không thích ăn. Em hay nói là con là cái gì cũng ăn mà cái gì cũng không ăn. Tại vì hôm nay con ăn món này nhưng mà ngày mai đưa cái món này lại là con nói con không ăn. Sữa đâu có ăn đâu mà mẹ cứ đưa cho sữa ăn hoài vậy. Trà sữa không đứa trà sữa hoài vậy luôn. Nên nếu chỉ có kinh nghiệm của bản thân mình mà nó chưa hiệu quả thì có lẽ em nên nhờ quyền trợ giúp từ phía bác sĩ dinh dưỡng á, Dạ. để cho nó đúng hơn, đỡ mất thời gian mà để con mình nó cũng có một cái tiền đề tốt. Qua chương trình này chị có muốn nhắn gửi đến ai không hả? Chị muốn gửi lời cảm ơn tới bà ngoại của con gái. Con cảm ơn mẹ rất là nhiều, bởi vì trong thời gian con sinh trà sữa cho tới bây giờ chỉ có một mình mẹ chăm sóc cho cháu thôi. Với lại con cũng xin lỗi mẹ, tại vì có những lúc là con nóng tính, con lớn tiếng. Nhưng mà nói chung á là con rất là thương mẹ. Mẹ là nhất trên đời. Vâng, xin cảm ơn những lời nhắn gửi của chị rất là xúc động, và em xin chúc cho gia đình của chị lúc nào cũng đầm ấm yêu thương cùng với nhau. Chị nghĩ là những người phụ nữ biết chủ động trong cuộc sống của mình, giống như khách mời của chúng ta ngày hôm nay, sẽ là những người trải nghiệm được cái hạnh phúc trong cuộc sống của họ. Chị mong là em tiếp tục như vậy và tiếp tục tìm kiếm thêm những hạnh phúc phía trước của mình, đừng để bỏ qua nó thật là uổng phí. Ý, nhưng mà chúng ta phải cho bé nhân vật chính lên đây để cho mọi người được diễn kiến cô bé 12 kg coi nè. Rồi xin mời bé vô đây với mẹ nè. Trời ơi 12 kg. Sẽ Chào là con cô gái. nè. Hello trà sữa. Hôm nay con bé Này nữa lên con nè. nói cô nghe đi. Dạ là 3 tuổi. 3 Con có đi học hả? chưa? Dạ chưa. Hôm nay câu chuyện của em nó cho chị một cái cảm nhận hạnh phúc của những người phụ nữ mà trải nghiệm rồi thì chúng ta nhận thấy giá trị của nó như thế nào. Dạ em cảm ơn chị. Dạ vâng, và chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7, hoặc nếu chúng ta bận rộn có thể xem lại ở kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Còn những mẹ bỉm sữa nào chúng ta muốn tham gia chương trình thì có thể đăng ký tại fanpage Gia đình TV mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.
Em ơi, hình như em mới độ 2 cặp loa hả? Cho anh sờ 2 cặp loa đó với. Trời Rồi mà ơi. em muốn xỉu luôn em nói rồi. Nhưng mà Là khi nói có giống thai- nhau, chỉ có đi bị ôm mấy 2 cặp loa đó thôi. Ngồi nào gỡ cua, gỡ ghẹ, gỡ tôm, thịt đồ cho em ăn. Mà em ăn mà vừa ăn vừa khóc. Chat với mẹ bỉm sữa tập 17 sẽ được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 thứ Bảy ngày 19 tháng 1 năm 2019 trên kênh HTV7.